Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ chia sẻ một cái món rau câu, một món tráng miệng đơn giản nè. Với mình kết hợp là cà phê và lá dứa, thơm phức, ngon lắm. Làm cách này thì rau câu hoàn toàn không có cách tách lớp nè, và nó giòn giòn. Để tủ lạnh mình ăn vẫn ngon luôn nha, ăn được 1 cho đến 2 tuần luôn, không có bị hôi gì hết. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện. Nguyên liệu đầu tiên mình dùng là cái gói rau câu. Đây là rau câu agar, rau câu giòn, hay còn gọi là rau câu nước cốt dừa 25g. Bên đây là 1 chén dung đường, thêm muối. Và đây là 500ml nước cốt dừa nha. 500ml nước lá dứa mình xay ra từ một nắm lá dứa tươi, khoảng chừng 50g là được. Cà phê này là mình pha từ cái gói cà phê đen, một gói 20g. Thì mình pha cho nó đặc để nó thơm hơn. Và đây là 200ml nước cốt ép dừa, một gói sữa tươi. Rồi sẽ cho hết cái phần rau câu vô đây để mình pha một lần luôn. Thêm muối. Các bạn cho đường vô ha. Tiếp theo thì mình cho nước cốt dừa vô nè. Mình sẽ khuấy cho nó tan sơn cái. Thì mình làm chung hết rồi, chút nữa mình xớt ra làm hai. Làm vậy thì nó khỏi cần phải nấu 2-3 nồi ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho tiếp 500ml nước lọc vô. Là vô đây là hết 1 lít rồi đó. Mình khuấy đều xong cho nó tan ra thì mình phải có thời gian cho nó nghỉ nha. Ít nhất cũng khoảng 10 phút để rau câu của mình nó không có bị chảy nước khi mà nó đặc lại. Sau thời gian mà mình cho nó nghỉ xong thì bắt lên trên bếp. Các bạn sẽ khuấy nha, với lửa vừa thôi. Khuấy đều vậy nè, để cho rau câu của mình nó sôi lên. Sôi lên thì nhớ hạ lửa và khuấy đều, không thôi nó sẽ bị tràn ra ngoài. Các bạn để cho nó sôi một chút để cho nó chín rau câu. Sôi khoảng chừng 3 cho đến 5 phút là được rồi ha, để lửa nhỏ. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp. Mình sẽ múc qua cái chén cà phê này một ít để một chút nữa mình tạo lớp cà phê. Các bạn nếu mà thích lớp nhiều hơn thì cũng có thể chia nhiều. Cái phần cà phê này thì mình sẽ dùng khoảng 2 lớp là nó vừa. Phần còn lại thì mình chia ra làm hai ha, một phần là màu trắng, một phần là màu lá dứa. Bên đây là mình sẽ cho vào cái màu lá dứa hồi nãy mình xay ra nè. Các bạn xay lá dứa mình chọn cái lá dứa già nha, xay cái màu nó sẽ đẹp và nó giữ được lâu. Còn bên đây là nước cốt ép loại nhất. Một cái túi sữa tươi mình cho vô luôn ha. Cái phần nước cốt dừa của mình trong cái rau câu này mình đã nấu chín rồi, cho nên mình chỉ thêm màu vô mình nấu sôi nữa à. Đây là cái lớp lá dứa, các bạn chỉ cần nấu sôi lên là được, không có cần phải nấu lâu nữa đâu, tại vì hồi nãy mình nấu chín rồi á. Nấu sôi xong rồi mình để đây. Quay qua bên đây mình cũng nấu cái lớp sữa cho nó sôi lên, để lửa nhỏ thôi nha, cho nó đừng có bị lợn cợn á. Mình sẽ đổ cái lớp đầu tiên với cái khuôn 18cm. Một lớp đầu là mình cho 3 giá nước lá dứa. Như các bạn nhớ nha, nếu cái lớp nào mình chọn cái giá nào thì nhớ phải dùng 2 cái giá cho nó đều nhau, để cái lớp của mình ra nó mới đều. Khi mà nó đặc nhẹ, đừng có để cho nó đặc lâu thì một chút nữa sẽ bị tách lớp. Nó đặc nhẹ xong thì mình sẽ cho tiếp cái lớp sữa lên nha. Mình cũng dùng 3 giá luôn. Và nhớ các bạn múc vô mình gót vô từ từ thôi, không thôi cái lớp ở bên dưới nó chưa đặc nhiều là 2 lớp nó sẽ bị dính vào nhau, nó sẽ hòa ra luôn á. Cũng để yên và chờ cho nó đặc nhẹ. Tiếp theo mình cho cái lớp lá dứa lên. Cái lá dứa này các bạn xay xong mình để yên ở trong tủ lạnh khoảng 1 đêm là ra cái màu nó đẹp lắm mà nó thơm nữa. Cũng 3 giá ha, cho vô. Cà phê hồi nãy giờ mình để nó bị đặc cho nên là cho vào trong cái nồi nhỏ, các bạn nấu cho nó sôi lên là nó tan ra. Rồi mình sẽ cho tiếp cái lớp cà phê lên trên ha. Cà phê này mình chia ra làm 2 lớp, cho nên là mình cho bằng cái muỗng cho nó mỏng thôi. Mỗi một lớp khoảng chừng 50ml. Các bạn cứ cho mình tưới đều lên cho nó phủ đều cái lớp lá dứa.
Hoặc là các bạn thích ăn cà phê nhiều hơn thì mình cứ xen kẽ một lớp này lớp kia ha, chờ cho nó đặc lại, rồi mình cho tiếp cái lớp sữa. Cái phần rau câu mà các bạn để lâu nó bị đặc thì mình cho lên trên bếp, mình để lửa nhỏ, cái mình hong lửa thì nó sẽ nóng và nó chảy đều ra, nó không có bị đặc lại đâu. Rồi mình cũng chờ ở đây cho nó đặc lại nha. Đối với cái rau câu thì các bạn phải chịu khó, mình phải chờ, hoặc là mình mở cái quạt lên để cho cái lớp mặt nó khô nhanh. Nhưng mà cái nồi ở trên kia là các bạn phải giữ ấm, có thể bắt lên trên bếp hoặc là mình ngâm ở trong cái nồi nước nóng nha, để cho nó giữ ấm, nó không có bị đặc. Xong rồi thì mình chờ cho nó đặc hẳn luôn. Quay trở lại cái khuôn rau câu hồi nãy giờ mình để được 2 tiếng đồng hồ rồi đó, nó đặc rồi nhưng mà nó chưa có lạnh đâu. Nếu các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh thì rau câu của mình nó sẽ giòn và nó cứng nhiều hơn nữa, nó lạnh lạnh á. Các bạn úp nó ra ha, do là mình quay phim cho nên là mình làm xong hết rồi để trở lại vô trong tủ lạnh. Các lớp đều nhau nè, màu sắc cũng hấp dẫn nữa, nhìn rất là ngon. Ở đây hồi nãy mình cho có 2 lớp cà phê thôi cho nên nhìn cái khuôn của mình nó bị thiếu ha. Nếu các bạn cho ra 3 lớp cà phê là cái khuôn nó vừa luôn á. Nó sẽ tách lớp đều nhau nè. 3 lớp màu đen và các lớp màu xanh màu trắng hòa lẫn thì nó sẽ hấp dẫn hơn. Bây giờ mình sẽ cắt ra miếng miếng. Đối với cái lớp màu xanh thì nó thơm ngon, còn đối với cái lớp màu trắng thì nó béo ngậy nè. Nước cốt dừa các bạn dùng càng đặc thì cái lớp màu trắng của mình nó ra nó đậm, nhìn nó ngon. Cà phê thì khi mà hòa vào nó sẽ hơi đắng một chút, nhưng mà ăn nó sẽ không có ngán vì nó có cái mùi thơm nè, cái vị đắng đắng. Các bạn nhìn thấy không, nó không hề bị mềm quá mà nó cũng không có bị tách lớp nữa, do là các bạn phải canh. Nếu mà các bạn đổ không kịp là nó sẽ bị tách lớp nó tách ra luôn. Mình làm vậy có thể mình làm ăn, hoặc là mình làm đãi tiệc cũng được, hoặc là làm đãi khách ở trong gia đình. Để ở trong ngăn mát tủ lạnh nó đậy kín ở trong hộp thì các bạn để ít nhất cũng được 1 tuần lễ luôn á. Vẫn ngon, vẫn giòn và thơm phức, hoàn toàn không có bị hư gì hết. Các bạn nấu cho cái nước cốt dừa của mình nó chín kỹ thì cái rau câu nó sẽ không có bị ra nước. Và trong lúc nấu thì mình nhớ để lửa thiệt là nhỏ nha, cho nó sôi từ từ vậy đó, thì rau câu của mình nó nở đều nó mới ngon. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.